Xin kính chào các bạn. Chúc các bạn ngày mới nhiều niềm vui và thành công. Chân thành cảm ơn các bạn đã và luôn ủng hộ cho kênh Nhớ Về Miền Quê. Các bạn thân mến, hôm nay trong video này mình xin chia sẻ với các bạn một tin tức mới từ nước Mỹ. Đó là tin về đun nước một bình nước và bị phạt 9 năm tù. Chắc có lẽ các bạn ngạc nhiên tại sao mà đun nước mà bị phạt 9 năm tù. Thì có trường hợp xảy ra dưới đây. Cô Alexandra Suvaneva, 30 tuổi, phải đối mặt với tội đốt phá rừng với án tù 9 năm khi đun nước làm cháy ít nhất 3.500 hecta rừng ở California. Theo cáo trạng hôm 24 tháng 9 của phòng công tố hạt Santa, bang California, Suvaneva đã gây ra đám cháy rừng Paul ngày 22 tháng 9 vừa qua khi tìm cách đun nước uống trong lúc đi bộ băng rừng tới Canada. Suvaneva bị truy tội đốt rừng, gây hậu quả nghiêm trọng và có thể thêm nhiều tội danh nữa vì đám cháy vẫn đang hoành hành. Đám cháy Paul đã thiêu rụi gần 3.500 hecta rừng và chỉ mới được kiểm soát được 50%. Chúng tôi cho rằng có thể có thêm nhiều đám cháy nữa trong hạt có liên quan tới cô ấy, cũng như các tội gây hỏa hoạn khác trên toàn bang. Cô Stephanie, công tố viên của hạt, nói phòng công tố Santa sẽ không ngần ngại truy tố bất kỳ người nào cố ý hoặc bất cẩn gây cháy rừng. Suvaneva không nhận tội và được chỉ định một luật sư bào chữa công khi xuất hiện trước tòa hôm 24 tháng 9 vừa qua. Cô đang trên đường đi bộ sang Canada hôm 22 tháng 9 và từng xuất hiện tại khu dân cư Mountain Gate ở Bắc California. Nhân viên khai thác đá ở đó yêu cầu cô không xâm phạm khu đất, nhưng Suvaneva vẫn tiếp tục cuộc hành trình. Trên đường băng rừng, Suvaneva tìm thấy một vũng nước nên đã tìm cách nhóm lửa đun nước. Tuy nhiên, cô khai rằng củi bị ướt nên không cháy, còn cô tiếp tục hành trình. Khi đám cháy rừng bùng lên, Suvaneva mắc kẹt trong bụi rậm và gọi cho sở cảnh sát, sở cứu hỏa. Cô đã khai với sở cứu hỏa California rằng mình đã cố nhóm lửa nên bị cảnh sát bắt. Đám cháy rừng sau đó lan rộng, thiêu rụi hơn 40 ngôi nhà và 90 công trình khác ở hạt Santa. Giới chức California đang nỗ lực dập đám cháy này. Khi bị bắt, Suvaneva mang theo bật lửa trên người. Tòa quy định mức tiền bảo lãnh là 150.000 USD và cô sẽ tiếp tục hầu tòa vào ngày 5 tháng 10 sắp tới. Đến đây xin chấm dứt bản tin, chấm dứt video. Xin hẹn gặp lại các bạn ở video lần tới.